Em gái tớ có thể tiên đoán tương lai. 5 năm tuổi. Bố tớ mua cổ phiếu mà em ấy gợi ý. Kết quả là cổ phiếu tăng vèo vèo. Nhà tớ từ khu ổ chuột chuyển sang khu nhà giàu luôn. Năm 10 tuổi. Em ấy còn dự đoán được tai nạn máy bay. Nhờ vậy mà cứu được mạng bố mẹ. Thế là em ấy thành người được cưng nhất nhà. Còn tớ thì bị lạnh nhạt hẳn. Nhưng tớ chẳng bận tâm. Vì mỗi lần em ấy dự đoán tương lai, đều phải trả giá bằng chính sức sống của mình. Giờ thì em ấy không sống quá 18 tuổi đâu. Năm tớ 5 tuổi. Bố mẹ tớ cùng bị mất việc. Bà nội cũng vì thế mà đột quỵ, phải vào phòng chăm sóc đặc biệt. Nhà tớ rơi vào cảnh khốn khó. Tớ và em gái chỉ còn cách chen chúc ngủ chung một giường. Thế nhưng tối hôm đó, khi đang ngủ, tớ bất ngờ nghe thấy một giọng máy móc. Hệ thống này sẽ thực hiện mọi mong muốn của bạn. Chỉ cần đổi bằng tuổi thọ thôi. Xin hỏi chủ nhân có muốn kết nối không? Giọng em gái tớ vang lên ngay sau đó. Tớ đồng ý. Khi tỉnh dậy, tớ cứ nghĩ đó chỉ là một giấc mơ. Nhưng lúc đến bệnh viện thăm bà nội, tớ lại nghe thấy giọng máy móc ấy lần nữa. Xin hỏi chủ nhân có xác nhận không? Dùng 7 năm tuổi thọ để đổi lấy. Gần như chẳng do dự gì. Em gái tớ lên tiếng, tớ xác nhận. Rồi trước ánh mắt ngỡ ngàng của tớ, em ấy kéo áo bố và nói, bố ơi, mua 500.312 đi, nhưng bố chỉ xoa đầu em ấy. Bảo tớ dẫn em về nhà cho tốt, nhưng em ấy vẫn lặp lại. Bố ơi, 500,312, 500,312. Mẹ có chút thắc mắc, Như Yên. Con đang nói gì vậy? Bố thở dài một cái. Con dẫn em về trước đi. Bố ở lại bệnh viện trông bà. Nhưng mà đầu óc mẹ đã bị chuỗi số đó làm rối tung lên. Chẳng nghe thấy lời bố nói. Bố hơi bực, lời tao nói. Mày không nghe thấy à? Lúc này mẹ lấy điện thoại ra, tìm kiếm một mã cổ phiếu đang lên xanh. Con yêu, có phải con muốn bố mẹ mua cổ phiếu này không? Đúng rồi bố mẹ, chỉ cần mua mã này, nhà mình sẽ giàu to, ở nhà lớn. Ngày nào cũng được ăn đùi gà bự luôn. Bố mẹ nhìn nhau, mắt tràn đầy kinh ngạc. Nhà mình chẳng ai chơi cổ phiếu cả. Sao em ấy biết được mã cổ phiếu chứ? Có lẽ vì đang ở đáy vực. Bố quyết định thử đánh cược một lần. Ông bán hết đồ trong nhà lấy tiền, đổ hết vào mã cổ phiếu đó. Hôm sau, chú Trương hàng xóm gọi cho bố. Anh Lưu, anh giỏi thật đấy. Mã cổ phiếu đó tăng rồi. Bố vội thắng xông lên, đi vay thêm một khoản lớn từ họ hàng, tiếp tục mua mã đó. Vậy là 1 tháng sau, nhà tớ từ căn nhà cũ nát chuyển vào khu nhà cao cấp giữa trung tâm thành phố. Bố mê em gái tớ lắm. Như Yên à, con đúng là ngôi sao may mắn của bố. Con muốn gì bố cũng mua cho. Bà nội đã hồi phục. Nhìn em gái tớ đây vui mừng. Như Yên đúng là phúc tinh của nhà họ Liễu mình. Mọi người đều chú ý đến em ấy, nhưng chẳng ai để tâm đến tớ. Mẹ con bảo tớ, Miểu Miểu, em con nói muốn ăn canh cá giết con làm. Con đi làm ngay cho em nhé. Tớ chỉ biết lặng lẽ vào bếp cạo vảy cá. Không nhịn được mà rơi nước mắt. Năm 10 tuổi, bố mở công ty thứ 3. Nhờ dự đoán của em gái, công việc của bố thuận buồm xuôi gió. Điều này khiến cả nhà càng yêu chiều em ấy. Còn tớ thì bị lãng quên hẳn. Đến lúc ốm cũng chẳng ai quan tâm. Một lần bố mẹ chuẩn bị lên máy bay, tai tớ lại vang lên giọng máy móc đó. Hệ thống phát hiện chuyến bay này có rủi ro. Xin hỏi chủ nhân có muốn dùng 10 năm tuổi thọ để đổi lấy thông tin tương lai của chuyến bay không? Tớ xác nhận. Ngay giây tiếp theo, em gái tớ bật khóc lớn. Bố mẹ ơi, đừng lên chuyến bay này, đừng lên. Lần này bố mẹ định ra nước ngoài bàn chuyện làm ăn. Nếu thành công, công ty có thể lên sàn luôn. Nhưng họ tin lời em gái là thật. Thế là xẻ vé máy bay ngay tại chỗ, ôm em ấy về nhà. Tối hôm đó, tin tức đưa tin chuyến bay ấy đã rơi. Lần này, em gái tớ đã cứu mạng bố mẹ. Bà nội vì thế mà mời một thầy xem bói. Thầy bảo em ấy có thể bị hồ tiên nhập, nên mới có khả năng dự đoán. Nhưng thầy còn nói tớ là thiên sát câu tinh chuyển kiếp, chuyến khắp người thân. Thế là bà nội đề nghị với bố mẹ, nhà mình có Như Yên, một đứa là đủ rồi. Miểu Miểu thì cho nhà nào không con nuôi đi. Em gái tớ cũng lên tiếng, bố ơi, con ghét chị. Chị ấy toàn bắt nạt con, đêm còn bóp cổ con nữa.
Bố nghe xong nổi giận đùng đùng, mai đưa nó đi luôn. Hôm sau, tớ bị gửi cho cô Vương, hàng xóm cũ. Cô Vương không thể sinh con. Chồng cũ cũng vì thế mà ly hôn cô. Nên khi bố mẹ tìm đến, cô chẳng nghĩ ngợi gì mà đồng ý ngay. Tối đó, cô Vương đưa tớ xúc xích từ quầy ăn vặt. Miểu Miểu, con có ghen với em không? Tớ cắn một miếng xúc xích. Không đâu, vì tớ biết rồi. Em ấy dự đoán tương lai phải trả giá bằng tuổi thọ. Cô Vương tuy nghèo, nhưng đối xử với tớ rất tốt. Nhờ tiền bán hàng ăn vặt của cô, tớ học xong 3 năm cấp 2 suôn sẻ. Nhưng quanh đây chẳng có trường cấp 3 tốt. Cô Vương vì thế mà lo lắng. Nhưng cô vẫn an ủi tớ. Đừng lo Miểu Miểu. Mai cô đi tìm bạn cũ nhờ giúp. Người bạn này của cô làm ở sở giáo dục. Ghê gớm lắm luôn. Tớ biết, người bạn cô nói thực ra là chồng cũ của cô. Chú ấy sau ly hôn cưới được một bà giàu, nên địa vị tăng vùn vụt. Đến ngày hôm sau, cô Vương mặc chiếc áo khoác cũ từ đáy giường. Dù kiểu dáng lỗi thời, nhưng vẫn còn giữ khá tốt. Thế nhưng khi về, người cô bẩn thỉu hết cả. Miểu Miểu, cô sai lo cho con vào trường Cảnh Minh rồi. Đó là trường tư thục tốt nhất khu mình. Sau này tớ vô tình biết được. Hôm đó cô Vương đã đến trước nhà chồng cũ làm loạn. Dọa nếu không cho tớ vào trường tốt nhất, cô sẽ phanh phui hết những chuyện xấu chú ấy từng làm. Trường Cảnh Minh đúng là trường tư thuộc số 1 khu Giang Thị. Chỉ có điều học phí hơi vượt khả năng của tụi tớ. Cô Vương bảo tớ đừng lo, cứ yên tâm học hành cho tốt. Nhưng ngày đầu tiên bước vào trường, tớ đã thấy em gái Liễu Như Yên sau bao năm không gặp. Em ấy được cả đám người vây quanh, trông rực rỡ như ngôi sao. Lúc này em ấy cũng nhìn thấy tớ. Tai tớ lại vang lên giọng máy móc đó. Xin hỏi chủ nhân, có cần dùng 10 năm tuổi thọ để đổi lấy một điều ước không? Em gái tớ nở một nụ cười. Có, thật trùng hợp, tớ và em ấy học cùng lớp. Nhưng tiếng Anh của em ấy trôi chảy cực kỳ. Còn tớ thì luôn cúi đầu tự ti khi thấy cô hỏi. Nghe nói kỳ thi đầu vào của em ấy đứng nhất trường, rồi còn đoạt giải nhất cuộc thi vật lý nữa. Nhưng tớ biết, tất cả là nhờ hệ thống tuổi thọ đó. Còn tớ không có hệ thống che chở, chỉ có thể chăm chỉ học từng bước. Kỳ thi tháng đầu tiên, tớ đứng hạng 105 toàn khối. Thành tích này làm cô Vương vui lắm. Cô gặp ai cũng khoe, Miểu Miểu nhà cô là mầm giống Thanh Hoa, Bắc Đại đấy. Rồi trong buổi họp phụ huynh sau đó, tớ gặp lại bố mẹ sau 3 năm xa cách. Mẹ muốn nói gì đó với tớ, nhưng bị bố ngăn lại. Thầy chủ nhiệm khen Liễu Như Yên đứng nhất trước, mời em ấy chia sẻ kinh nghiệm học tập. Em ấy đứng trên bục, bình tĩnh tự tin. Kinh nghiệm học của em hả? Chính là ngủ đủ giấc, đừng thức khuya. Mấy bạn dưới lớp tỏ ra không. Gì vậy chứ? Không muốn chia sẻ thì thôi. Nó có nghe giảng trên lớp đâu. Không biết sao đứng nhất nữa. Đến hôm sau, tin tớ và Liễu Như Yên là chị em ruột bị lan truyền khắp nơi. Bạn trong lớp biết tớ có số mệnh không tốt, bắt đầu tránh xa tớ. Nhưng tớ chẳng để tâm lắm. Dù sao tớ đến đây chỉ để học cho tốt. Nhưng rồi một ngày, lớp có học sinh chuyển trường đến. Cậu ấy mặc đồ giản dị, nhưng đẹp trai cực kỳ. Thầy chỉ vào ghế bên cạnh tớ. Bạn mới, ngồi chỗ kia nhé. Lúc này tớ thấy Liễu Như Yên nhìn tớ đầy ghen tức. Giây sau, tai tớ lại vang lên giọng máy móc. Xin hỏi chủ nhân, có cần dùng tuổi thọ để đổi một điều ước không? Có, tớ muốn. Học sinh chuyển trường thích tớ. Điều ước này cần nhiều tuổi thọ. Chủ nhân có đổi không? Có. Học sinh chuyển trường tên là Phụ Trần. Cậu ấy rất trầm lặng, gần như cả ngày chẳng nói gì. Dù vậy, vẫn có vô số bạn nữ mê mẩn cậu ấy. Trong đó có Liễu Như Yên. Sáng hôm đó, giờ tự học, Phụ Trần đặt một cốc sữa đậu lên bàn tớ. Tớ chẳng nói gì, cứ tiếp tục học thuộc từ vựng. Nhưng tan học, Liễu Như Yên lại tìm đến tớ. Liễu Miểu Miểu, mày cũng xứng uống sữa đậu của tao à? Hóa ra cốc sữa đó là cậu ấy tặng em. Xin lỗi, mai tớ mua trả cậu một cốc. Không cần, mày giữ lấy đi, rồi em ấy đổ luôn cốc sữa lên đầu tớ. Cười lớn rồi về chỗ ngồi. Phụ Trần vừa hay nhìn thấy, đưa tớ một gói khăn giấy. Xin lỗi, liên lụy đến cậu rồi. Tớ nhận khăn giấy, chẳng nói gì cả.
Kỳ thi giữa kỳ đến nhanh lắm. Nghe nói lần này ai đạt trên 145 điểm môn toán sẽ được dự thi cuộc thi toán toàn quốc. Mà giải nhất cuộc thi có thưởng 20.000 tệ. Tớ bắt đầu ôn luyện vì thế. Phụ Trần cũng âm thầm giúp tớ. Liễu Như Yên nhìn mà khó chịu. Lại gần Phụ Trần hỏi. Cậu giảng cho tớ bài này đi. Nhưng Phụ Trần lắc đầu, bài này ngoài chương trình. Tớ không biết. Cậu lừa ai? Cậu rõ ràng tự học xong toán đại học rồi. Bài này sao cậu không biết được? Không biết là không biết. Liễu Như Yên rõ ràng bị thái độ của cậu ấy làm tổn thương. Em ấy thầm hỏi hệ thống trong lòng. Sao cậu ta vẫn chưa thích mình vậy? Lời hệ thống đáp lại khiến em ấy sốc nặng. Xin lỗi chủ nhân. Tuổi thọ của bạn không đủ.